Tờ Fox Sports Asia vừa có bài viết đánh giá lại những thành tựu mà bóng đá Việt Nam đã gặt hái trong năm 2018 và những tín hiệu lạc quan cho thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo trước nhiều mục tiêu quan trọng trong năm 2019. Bài viết mở đầu những lời ca ngợi. Bạn không thể đòi hỏi gì hơn nếu bạn là một người hâm mộ bóng đá Việt Nam. Các đội tuyển quốc gia của Việt Nam đã có một năm quá xuất sắc, được mở đầu bằng kỳ tích ở giải U23 châu Á. Sau chiến tích ở đấu trường châu lục cùng U23 và Olympic, đội tuyển quốc gia Việt Nam dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Park Hang-seo đã bước vào áp cúp với kỳ vọng sẽ giành chức vô địch sau 10 năm và họ đã không làm mọi người phải thất vọng. Với nòng cốt là những tài năng trẻ như Quang Hải, Văn Hậu, Văn Đức, kết hợp với kinh nghiệm của Anh Đức, Văn Lâm, Ngọc Hải, Việt Nam đã trở thành một thế lực mà không đối thủ nào có thể ngăn chặn nổi. Dù trước áp lực của 90.000 cổ động viên Malaysia tại Bukit Jalil, những chú rồng vàng vẫn không thể bị khuất phục với tỷ số hòa 2-2 trước khi vượt qua đối thủ ở Mỹ Đình với khoảng hơn 4 vạn cổ động viên cùng hàng triệu khán giả trên toàn cầu. Việt Nam trở thành nhà vô địch của Đông Nam Á mà không phải chịu bất cứ một trận thua nào trong 8 trận và còn nắm giữ một trong những chuỗi bất bại dài nhất của bóng đá thế giới. Không có gì tốt hơn để kết thúc một năm thần kỳ cho người Việt Nam. Theo Fox Sports Asia, 2018 là năm đáng nhớ với bóng đá trẻ Việt Nam. Sau khi thuật lại chặng đường tiến vào trận chung kết giải U23 châu Á, tờ báo Châu Lục viết, hình ảnh Quang Hải và các đồng đội ăn mừng trong cơn bão tuyết ở Thường Châu sẽ mãi khắc sâu trong tim của những người yêu mến bóng đá Việt Nam. Tuy nhiên, ngoài kỳ tích của lứa U23 thì các đội tuyển trẻ hơn như U19 hay U16 vẫn chưa chinh phục được những thành tích như mong muốn. U19 Việt Nam đã tham dự giải U19 Đông Nam Á với tư cách là ứng viên sáng giá cho chức vô địch, nhưng họ bị loại sớm khi kết thúc vòng bảng bằng vị trí thứ 3 sau Indonesia và Thái Lan. Đến giải U19 châu Á, họ cũng không thể tạo nên bất ngờ khi để thua trước cả 3 đối thủ Australia, Hàn Quốc và Jordan. Mọi thứ cũng không tốt hơn với lứa U16. Ở giải U16 Đông Nam Á, họ không thể cạnh tranh suất vượt qua vòng bảng với Indonesia và Myanmar. Còn ở giải U16 châu Á, Việt Nam cũng chỉ xếp cuối bảng. Ngoài các cấp đội tuyển, tờ báo châu Á cho rằng bóng đá Việt Nam đã có những dấu hiệu khởi sắc ở giải V. League dù vẫn còn đó một số bất cập. Chiến tích ở giải U23 châu Á giúp khuyến khích nhiều khán giả tới sân vận động theo dõi các câu lạc bộ thi đấu tại V. League. Ở giải đấu này, với lực lượng tốt nhất cả nội binh lẫn ngoại binh, Hà Nội FC đã tỏ ra quá vượt trội so với phần còn lại. Tuy nhiên, mùa V-League 2018 vẫn còn tồn tại nhiều cái xung quanh công tác trọng tài, khi nhiều vị vua áo đen đã bị chỉ trích vì mắc sai lầm. Ở phần cuối, tờ báo châu Á bày tỏ sự lạc quan vào thành công của bóng đá Việt Nam trong năm 2019. Sau những thành công tuyệt vời trong năm 2018 thì 2019 sẽ là một năm đầy hứa hẹn với rất nhiều sự lạc quan. Việt Nam sẽ khởi đầu năm mới bằng giải ASEAN Cup 2019. Huấn luyện viên Park Hang-seo cho rằng đây có thể là đấu trường ngoài tầm với của Việt Nam, tuy nhiên, đây sẽ là cơ hội tuyệt vời để huấn luyện viên Park phát triển các cầu thủ trẻ của mình. Ở đấu trường quốc nội, chắc chắn những thành công gần đây sẽ kéo thêm rất nhiều khán giả tới sân vận động. Giải đấu hứa hẹn cũng sẽ mạnh hơn từ đây sau khi được các câu lạc bộ đầu tư nhiều hơn. Nói chung, người hâm mộ Việt Nam không thể đòi hỏi điều gì tốt hơn, và với SEA Games 2019, chiến dịch vòng loại cho giải vô địch U23 châu Á 2020 diễn ra trong năm 2019, người hâm mộ Việt Nam sẽ hy vọng năm mới sẽ tốt đẹp như một năm sắp qua.